em tin anh mà, em biết đối thủ anh là anh Đức là em tin anh rồi. Em hát đi, thoải mái đi anh. Dành tất cả thanh xuân để chơi game show, mà sao toàn là thắng không. Đợi con sao đó. Cái ghê chưa? Rồi, Đức. Nó không có nói mà lâu lâu nói rằng câu nào dính câu đó đó. Bây giờ em hát trước đi, anh nối theo bài nào anh cũng thuộc hết đó. Ừ. Con cò bé bé nó đậu cánh tre, okay, đi không em hỏi show, mẹ ký lực sánh đôi đi. Ký với lực nó làm bên đây bên kia là sánh đôi thôi, bên kia là đội sánh đôi đi bên chung kia là làm đơn cho đẹp thôi. Mình nhường cái đội kia thắng đi, lát nữa mấy cái vòng sau mình thắng. Thôi